Thực sự thì hồi xưa em ghét gia đình, em rất là ghét ba em. Wow. Dạ. Em không nghĩ bản thân mình có thể thay đổi được cả một gia đình như vậy. Em không biết vì sao mình lại có thể đỉnh như vậy. Lúc đó thật sự em rất là quyết tâm đạt được những thứ mà người ta nghĩ rằng mình không thể đạt được. Mình phải kiếm được tiền, rồi mình phải trở thành support số 1 Việt Nam, rồi mình phải vô địch VCS. Trận sau tao sẽ thắng, trận sau tao sẽ thắng, tao sẽ thắng thôi. Yeah. Theo anh thì em là number one rồi. That's why em về game. Let's go, bro. What's up? Welcome to the podcast. We got the one and only Taki in the building, mọi người ơi. Xin chào các bạn. Mình là TK mà rất là vui hôm nay để có the support mới của GAM Game, the one and only Taki. Thôi chắc là đầu tiên là we just have fun hôm nay. Và là hôm nay là anh cũng muốn biết thêm về em. Thì nếu ví dụ em đang bước ở trên một cái sân khấu ở chung cái thế giới, em có cơ hội để nói chuyện với 1 triệu khán giả, thì em sẽ giới thiệu bản thân về một cái từ nào đó hay một cái phrase nào đó, em sẽ giới thiệu bằng cách nào? Who is Taki? Để mà nói, nếu mà em có một cơ hội được chào khán giả 1 triệu khán giả 1 thì triệu khán giả. em sẽ rất là muốn chào như thế này. Xin chào mọi người, mình là Taki, mình là tuyển thủ Liên minh huyền thoại chuyên nghiệp. Mình là người con của Đà Nẵng và người con của Việt Nam. Em là người Đà Nẵng đúng không? Yeah. Yeah, Đà Nẵng thì là vì em có câu chuyện gì về Đà Nẵng mà lúc mà em còn trẻ mà Đà Nẵng dạy em được một cái bài học gì đó để em có ngày hôm nay ấy? Để mà nói về tuổi thơ của em ở Đà Nẵng thì nó không có quá nhiều bài học. Nó chỉ đơn giản là những ký ức thật sự là không quá đẹp lúc mà em còn nhỏ. Và chủ yếu là để mà em được có ngày hôm nay khi mà em ở Đà Nẵng á, thì đó là những ngày tháng mà em trốn học. Dạ. Em đã biết trốn học từ năm cấp 1 và năm cấp 2 em cũng trốn. Mà lúc đó em trốn em làm gì đây? Dạ, tất nhiên là đi chơi game rồi. Thì I don't know if we can use that, okay? But mình sẽ kiếm cách để dùng cái đó cho nó vui. But okay, thì bây giờ lúc mà em kể lại lúc mà em mới bắt đầu chơi game, lúc mà em mới chơi, em chơi game gì? Tại sao em thấy em có cái khả năng để chơi game? Lúc mà bắt đầu chơi game thì em chơi rất là nhiều game, đột kích, FIFA, nhưng mà cái game mà em chơi nhiều nhất á, là một cái game MOBA, hình như là bây giờ nó nghỉ rồi, đó chính là Ba Quy Củ Hành. Thì bây giờ em cái game đó anh không biết game đó ngày xưa là game gì? Game đó là game MOBA, nó lấy cảm hứng từ Trung Quốc, thuộc dạng như là tam quốc chí của những cái người trong cái lịch sử Trung Quốc, Lữ Bố, Quan Vũ rồi. Xong rồi trong game nó cũng sẽ lên đồ rồi đánh nhau chiến thuật như là Liên Minh. Okay. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian chơi game đó thì em cũng có chơi Liên Minh với vài người bạn. Và em nghĩ lúc mà em bắt đầu đổi qua Liên Minh luôn á, là em chơi một cái quán nét, mà cái lúc mà em mới bước vào quán nét đó thì em chỉ mới đánh bàn thôi. Nhưng mà khi bước vào quán nét đó thì em gặp được mấy anh ở trong quán nét đó thì đánh cao thủ, thách đấu. Trời, em nhìn em rất là sốc á, kiểu như lần đầu em gặp được những người đẳng cấp như vậy. Và khi mà người ta đứng sau coi em đánh á, thì người ta cũng bất ngờ vì tại sao em đánh bàn và em lại biết được những cái trick của trình độ cao. Nếu mà mấy anh đó thì là có ai mà maybe là anh quen thuộc không? Hay bên khán giả bên Liên minh huyền thoại biết không? Dạ em nghĩ là không. Thì sự cái mấy anh đó cũng đồng hành với em rất là lâu. Đồng hành với em từ đánh bàn và em đã chai hạt lên được thách đấu, thì mấy anh cũng đồng hành với em. Thì trong cái khoảng thời gian đó thì em gần đi đánh chuyên nghiệp á, thì mấy anh cũng đi đánh giải nét với em, cũng đạt được nhiều giải vô địch ở những giải nét ở Đà Nẵng. Dạ đúng rồi. Thì lúc đó là em khoảng bao nhiêu tuổi? Em nghĩ lúc đó em khoảng 14. Không, 14 tuổi. em chơi với mấy ảnh từ năm 12 tới 16 tuổi. Ok. Thì là lúc đó là các anh đó cũng dạy em rất nhiều hay sao, là em có một cái bài học nào đó để em chia sẻ với mọi người được không? Để các bạn học lại em đây. Việc tiếp xúc được với mấy anh nó ở quán nét á, nó lại là một điều tốt với em. Bởi vì trong cái khoảng thời gian đi học ở cấp 2 thì em thật sự, khi mà bây giờ em nhìn lại thì em thật sự là một, gọi là ở Việt Nam gọi là trẻ trâu. Trẻ trâu, anh là già trâu á, hay gọi anh già trâu á. Cấp 2 thì em thường tiếp xúc với những bạn thật sự không phải là quá tốt ở cái thời điểm đó. Và em cảm giác như em là một người hư. Và khi mà em được tiếp cận với công game Liên Minh và em được tiếp cận với những anh ở trong quán nét, thì em mới nhận ra rằng mình đi chơi với mấy anh đó thì
cái cảm giác nó tốt hơn. Được chơi game cảm giác nó tốt hơn, mình không có bị dính gì quá là sa đọa. Thì lúc đó là lúc mà em đang chơi game, ví dụ Liên Minh Điện Thoại, thì lúc mà em trẻ vậy thì đương nhiên là game nó là 5 người, thì là Liên Minh Điện Thoại dạy cho em được cái gì để em cũng phát triển trong cuộc sống được? Em nghĩ đó là việc mà em có thể liên kết được với mọi người. Thật sự là trước ở đầu thì em có nói là em có một cái kỷ niệm không tốt gì ở Đà Nẵng. Thì đó là việc gia đình em. Gia đình em thật sự không phải là một gia đình quá hạnh phúc. Em thường chứng kiến cảnh ba em nhậu say rồi về đập phá, rồi về đánh mẹ. Thật sự là em chứng kiến rất là nhiều cho tới khi mà em chai sạn với cái đó, tới khi mà em thấy ba đánh mẹ, ok em thấy bình thường. Và sau này khi mà năm lớp 9 em thi lên lớp 10, em thi rớt. Thật sự em không phải là một người học quá giỏi, em học rất là ngu. Em thi rớt. Và em trong cái khoảng thời gian thi rớt đó thì em 15 tuổi, em bắt đầu kiểu như lao vào con đường đánh giải nét để em kiếm tiền. Và lúc đó mẹ em còn ở nhà thì em khi mà em đạt được giải nét thì em cũng có cho mẹ vài trăm. Nhưng mà cho tới khi 16 tuổi thì mẹ em bị thiếu nợ. Mẹ em không có ở nhà, mẹ em bỏ xứ ra đi. Nhưng mà đi thì cũng không có gần không quá xa, cũng gần kiểu như là từ quận 7 qua Bình Tân. Thì trong cái khoảng thời gian 16 tuổi đó thì em cũng đi đánh giải nét, cũng may mắn là được một team tài trợ cho chơi nét free, nên là em cũng không có quá lo về vấn đề tiền nét. Và cái đỉnh điểm để khi mà em bước vào cái thi đấu chuyên nghiệp là lý do lớn nhất là vì em muốn kiếm tiền tự lập cho bản thân. Lý do thứ hai là em ghét ở nhà. Em ghét việc mình phải ở nhà mỗi ngày, không có cảm giác gì hạnh phúc. Và cái thứ ba đó là khi mà em lên em thăm mẹ em ở một nơi xa thì em thấy mẹ em đang ở một căn trọ quá nhỏ. Và em bắt đầu nằm suy nghĩ rằng mình phải thay đổi cuộc sống. Nên là em đã quyết tâm ở lúc đó em chai hạt game. Một ngày em đã chơi tầm 30 game. Em chơi từ sáng xong rồi em còn chơi đêm. Em chỉ cắm ở quán net thôi, em không có về nhà. Thì cũng may mắn là em lên được top 1. Và em cũng được đội tuyển Phát TV. Lúc đó là Phát TV đã có liên hệ tới em. Và người ta mong muốn được tuyển em. Xong cái quá trình mà tuyển em của Phát TV đó, nó thật sự không được quá nhanh. Em phải đợi người ta tới tận 1 tháng. Và trong cái khoảng 1 tháng đó thì ngày nào em cũng kiểu như nhắn cho anh Dũng là quản lý của Phát TV là em không đủ tuổi thì có đi được không anh, mấy anh sếp có chịu tuyển em vào nuôi em không anh. Kiểu như lúc đó em thật sự rất là muốn đi rồi, em quyết tâm vô Sài Gòn. Em sinh ba. Lúc đó thì mẹ em cũng hình như là cái giai đoạn em mang đi thì mẹ em bắt đầu về. Em cũng sinh được mẹ với anh hai thì mẹ với anh hai cũng cho đi. Còn riêng ba thì lúc đó em ghét ba lắm. Nên thật sự trong nhà em nghĩ không có ai là thích ba cả, toàn là ghét thôi. Nhưng mà em đặc biệt là em ghét nhất. Và khi mà đi Sài Gòn thì ba em có điện ba một cuộc để báo là tối nay con sẽ đi Sài Gòn. Thì ba em nói là mày làm gì thì làm đi. Nhưng mà khi mà vô Sài Gòn 3 hôm thì bạn cũng có gọi điện lại em. Thì cũng nói chuyện làm gì thì làm, đừng có hút thuốc là được. Lúc đó em bao nhiêu tuổi? Lúc đó em 16 tuổi. 16 tuổi em đã xa nhà rồi. Gia đình của em có bao nhiêu anh em? Gia đình em thì có 2 anh em. Em là đứng đầu? Dạ em là đứng sau. Anh em thì sinh năm 96. Trước đó anh em cũng từng là tuyển thủ chuyên nghiệp. Anh cũng vậy giống em. Thì em học được anh trai em đúng không? Em có một anh trai mà cũng là giống là cũng hướng dẫn em để biết thêm về game hay sao? Em kể về anh trai tí nào. Em không nghĩ là anh trai em dạy em thêm về game. Hồi xưa thì em có hay trộm tiền anh hai đi chơi net thì anh hai toàn về quýnh em thôi. Đặc biệt là lúc mà hồi xưa em hay trốn anh hai đi chơi net thì quán net của anh hai là hai bên đường thì có 2 quán net, anh hai chơi quán bên này, em chơi quán bên kia. Thường em là thích chơi net rất là sáng sớm, là 6 giờ sáng em ra rồi.
là em khi mà em ngồi em thấy anh hai anh ra là em phải núp. Em phải núp để anh hai không biết. Lúc em mới vào Sài Gòn 16 tuổi thì mấy đoạn đầu chắc là rất là khó đúng không? Em chia sẻ thêm về cái câu chuyện đó đi. Dạ, cái thời gian đầu mà em mới vô Sài Gòn thì lúc đó em đã mang theo quyết tâm là em phải trưởng thành, em phải lớn thật nhanh và em phải kiếm được tiền để lo cho bản thân. Thì em nghĩ khoảng thời gian đầu lúc mà em mới vào Sài Gòn thì nó thật sự rất là khó khăn với em. Bởi vì một thằng nhóc mới vào Sài Gòn một mình và em thời điểm đó em bị suy nghĩ rất là nhiều. Em bị overthinking và em tự hỏi bản thân là làm sao để cho mình hết gọi là suy nghĩ trong đầu. Bởi vì em cứ nghĩ từ sáng tới tối, đầu em cứ nghĩ từ sáng tới tối và em có những cái hành động đúng là mình chưa lớn. Và trong cái quá trình đó thì em đã cố gắng tìm hiểu để làm sao cho mình lớn nhanh hơn. Em thường tự nói lại chỉ trích bản thân em về những cái hành động mà em chẳng hạn như thời điểm đó em còn nhỏ em hay ra đường mà em nhìn người ta, em phán xét người ta, tại sao này mà còn đùi, và em hay kiểu vậy, rồi em nói lại tại sao mày lại phán xét người ta. Em tự nói lại, em nói bản thân em. Cho đến bây giờ khi em nhìn lại á, thì em mới biết rằng khi mà mình phán xét người ta á, thì chẳng qua là do mình đang tự ti về bản thân mình, nên mình mới phán xét người ta như vậy. Và em cũng hay coi, đặc biệt là em có một cái clip hay coi về Sơn Tùng. Anh biết Sơn Tùng MTP? Yeah. Sơn Tùng man. Thì anh có một cái clip là 5 phút anh chia sẻ về cái hành trình của anh lúc mà mới lên Sài Gòn. Thì em đã coi clip đó, em spam mỗi ngày. Mỗi ngày chắc em spam cũng phải 20 lần để em coi clip đó của anh. Bởi vì trong cái clip đó anh có chia sẻ cái hành trình rằng mình từ một người rất là sợ sệt, rất là tự ti, mình ngại khi mà mình phải đối diện mọi người, cho đến trở thành một người đi sang nào cũng được, mặc đồ nào cũng thấy thoải mái, ăn cái gì cũng ngon, không có phân biệt sang trọng hay là bình thường. Và em nghĩ em đã trưởng thành hơn kể từ cái khoảng thời gian đó rất là nhiều. Nhưng mà từ Phát TV thì em cảm thấy hình như là Phát TV đánh rớt hạng và giải thể, và em chưa được đánh ở đội tuyển đó một trận nào. Thì sau cái thời gian giải thể đó thì cũng là một cái hành trình khó khăn, là em được tuyển vào bốc team B thôi, đánh VCSP. Nhưng mà lúc đó là em vẫn là 16 tuổi hay là bao nhiêu tuổi rồi? Em hình như em vẫn là em 17 rồi. 17 rồi. Em 17 rồi. Thì em vào bốc team B được một tuần. Một tuần thì lúc đó em trong túi em chỉ có 500 và em không nghĩ là ăn ở Sài Gòn có thể tiêu hết 500 của em trong một tuần như vậy. Và trước cái ngày mà em có ký hợp đồng với lại bốc thì em có đi gặp anh Rain, anh là Ngài Rain. Em có chia sẻ rằng team của Ngài như này, và em cũng thấy khá tốt để mình có thể cân nhắc giữa việc ký hợp đồng với team bốc, team B hay là ký với lại giống Buffalo. Và em quyết định là qua giống Buffalo. Young Buffalo, trẻ trâu đúng không? That's you man. Trong cái tối hôm đó thì em nhớ là em không có tiền. Em phải nhờ anh Victory, đó chính là anh Mick của eHub của team Kia hồi trước. Okay. Thì anh có qua giúp em, anh chở em đi ăn phở và anh chở em, anh cho em 100.000 để đi Grab qua team Young Buffalo. Và khi mà qua Young Buffalo rồi thì em mới nhận ra được cơ hội của em ở đó, và em trưởng thành hơn cho tới bây giờ. Thì lúc đó là em 17 tuổi, em vào Young Buffalo, đó là team B của Sài Gòn Buffalo đúng không? So lúc đó là trong team của em có ai mà bên anh maybe quen thuộc không? Em nghĩ có Bin Di. Bin Di thì em nghĩ anh sẽ biết. Còn lại em nghĩ những thành viên khác thì chắc là anh TK không biết. Nhưng mà Ariati em cũng không nhớ rõ nữa. Thì lúc mà em vào lúc mà em vào Young Buffalo thì bao lâu em mới lên được bên Sài Gòn Buffalo? Cũng may là em chỉ ở tầm 2-3 tháng. Khi mà đợt đó em nhớ là team chính Sài Gòn Buffalo là hình như đánh thăng hạng,
Và em được anh Rang trao cho cơ hội là lên đánh ở team chính cái vòng thăng hạng. Và lúc đó thì em cũng có cạnh tranh với lại một anh support khác nữa. Nhưng mà lúc đó thật sự em rất là quyết tâm. Em quyết tâm tới nỗi khi mà mới vào Young Buffalo thì em đã đặt cái nick, cái badge Facebook của em đến bây giờ em vẫn còn nhớ, đó là mình phải kiếm được tiền, rồi mình phải trở thành support số 1 Việt Nam, rồi mình phải vô địch VCS. Cái lúc mà em vừa vô Young Buffalo là em đã đặt mục tiêu như vậy, và em đã đặt cái badge Facebook của em là như vậy để có thể vô mỗi ngày. Cái mà anh rất là thích trong bài nghe em nói là giống là trước đây là em sẽ xem lại cái clip của Sơn Tùng. Em cứ lặp đi lặp lại để nó visualize, em nhớ vào đầu, nó ăn vào cái đầu của em. Xong rồi em viết cái past của em để em nhắc lại mấy cái mục tiêu mà em mong muốn. Thì tại sao em làm mấy cái thứ đó mà em thấy là mấy cái thứ đó, mấy cái đó đưa cho em gì? Ví dụ tại sao em chọn cái password như vậy? Tại sao em muốn lặp đi lặp lại? Nó làm gì cho bản thân em? Dạ, tất nhiên là nó khi mà đặt badge như vậy nó sẽ nhắc nhở bản thân mình mỗi ngày về những cái mục tiêu của mình đặt ra. Và nó làm cho mình quyết tâm hơn để đạt được những mục tiêu đó. Em thì lại là một người rất là thích đạt được những thứ mà người ta nghĩ rằng mình không thể đạt được. Em nhớ đâu đó là lúc mà khi mà em lên team chính thì mọi người, em nhớ cái này Liên Minh Huyền Thoại lúc đó thì người ta nói rằng việc lên thách đấu hàng ở vị trí support rất là khó. Và em đã leo lên được tới đó. Và em đã nhận tiền thưởng. Và cũng như gần đây thì em cũng đặt mục tiêu được cho mình là leo lên được top thách đấu hàng, và em đã lên được top 3 thách đấu hàng. Dude, see, I love that. Đó là mấy cái small tips mà ở trong mấy cái show giống bên Game Changers anh cũng muốn là hiểu biết hơn để mình chia sẻ với khán giả, you know? So thank you for sharing that. Lúc mà em vào bên Sài Gòn Buffalo thì anh nhớ anh nhớ là Taki này, anh rất là nhớ cái tên của em. Tại vì lúc đó các em rất là trẻ, lúc đó em 17 tuổi hay là 18 rồi ấy? Dạ em vẫn 17. 17 tuổi đúng không? Mà anh nghe thấy mọi người rất là nói nhiều về em. Lúc đó em đang chơi cùng với ai? Dạ em đang đánh cùng với Ariete ở mùa đầu, và từ mùa 2 thì em đánh với lại Shogun. Anh hay nghe Shogun and Taki all the time. Thì là lúc mà em đánh với Shogun, em thấy là em với Shogun có gì mà tỏa sáng được. Em làm với Shogun có gì mà hai người làm rất là tốt cùng nhau. Em nghĩ khi mà em đánh với lại Shogun, XD hay là thậm chí là sắp tới Atomic, thì đối với em thì em chỉ nói về bản thân em thôi. Thì em sẽ trao cho họ một cái cảm giác rằng mình đang có một người support rất là tốt đứng sau lưng. Và họ cứ tự tin. Em muốn trao cho họ một cái cảm giác đó, và em muốn được bay bổng cùng AD của mình á. Dude. Nói về tuổi nghề thì em thật sự rất là gọi là hơi lớn rồi. Thì nhưng mà mỗi mùa giải em có gì sẽ mỗi mùa giải đối với em á, em cảm thấy như mình mới đánh vậy. Mỗi mùa giải bắt đầu em cảm thấy như mình mới đánh. Em chỉ muốn bản thân mình bay bổng thoải mái, giữ được cái ngông khi mà mình đánh giải. Em chỉ thích như vậy. Anh cannot wait, anh rất là mong muốn để nhìn thấy em với Artemis bay bổng với nhau, you know? Thì là anh biết là cái past của em trước đây, thì bây giờ là cái định nghĩa của support số 1 Việt Nam theo em là gì? Đối với em hồi xưa khi mà em định nghĩa việc support số 1 á, thì em thường hơn thua với lại support bên đối phương. Kiểu như vị trí của mình mà mình phải hơn thua với support bên đối phương, kiểu như mình hơn thua từng con mắt mình cắm ra, hơn thua về việc thằng nào có mắt sớm hơn, hơn thua về việc thằng nào di chuyển can thiệp vào trận đấu tốt hơn. Nhưng mà sau này khi mà em nhìn lại á, những cái việc đó thật sự đó chính là một cái nhiệm vụ trong game của một support thôi. Còn việc trở thành support định nghĩa số 1 ở sau này của em thì em lại khác. Em nghĩ định nghĩa của em bây giờ là khi mà em đi qua team nào support thì mọi người cũng thích em. Và em muốn trở thành một người chơi support mà khi mà người ta nhắc tới em thì người ta liền tao muốn đánh với thằng này quá, muốn đánh với thằng này quá. Thì sau này em nghĩ ngoài những cái việc mà mình giỏi trong game thì ở ngoài đời nó cũng là một cái tạo nên yếu tố của một tuyển thủ mạnh. Chẳng hạn như em có thể liên kết được với đồng đội ở ngoài,
Còn về việc định nghĩa mình có đã trở thành số 1 số 1 hay chưa thì em nghĩ bản thân mình chưa. Em vẫn muốn bản thân mình đang trên con đường trở thành số 1. Còn định nghĩa là để dành cho những bạn theo dõi. Chứ bạn là theo anh thì em là number one rồi. That's why em về game. Let's go bro. Nó là thật sự là cũng có anh cũng nghe tên của em rất là nhiều mà luôn luôn đang muốn có cơ hội để có một người giống Taki vào đội. Mà năm nay thì anh thấy là mình có duyên thì là I'm super excited cho LCP 2026. Mà cũng mong muốn để nhìn thấy em với Artemis thi đấu cùng nhau. Thì bây giờ là ADC anh cũng biết là anh cũng chơi với vài người rồi. Thì theo em thì là một cái người ADC tốt em sẽ định nghĩa là gì và em với bạn đó sẽ là làm sao để cái người đó sẽ trở thành một cái người mà sẽ hỗ trợ em ngược lại để em cũng become cái phiên bản tốt nhất của em. Em nghĩ một ADC tốt là một AD dám bắn và tới những khoảnh khắc quan trọng thì một AD đó kêu gọi được. Giống như về cuối game thì AD là một chủ lực chính và khi AD đó kêu gọi vào cuối game đi thì nó tỏa lên một cái lửa rất là lớn, kiểu như cover tao kiểu vậy. Thì em nghĩ trước cái khoảng thời gian trước thì em đánh với Suwon thì Suwon đã có những cái khoảnh khắc như vậy và những cái khoảnh khắc như vậy nó thật sự làm em nổi da gà. Nổi da gà. Và em nghĩ Suwon là cái mẫu AD mà em đã từng trải qua, em thấy rất là ok. Vâng. Anh hay nhớ cái câu chuyện của các em lúc mà các em đi lần đầu tiên đi nước ngoài đúng không? Cho MSI 2022 đúng không? Em kể về cái câu chuyện mà lần đầu tiên em bước lên sân khấu quốc tế giống MSI, em một người từ Đà Nẵng bây giờ đang là đại diện cho VCS thì cái cảm giác đó sao? Em nhớ lúc đó thì đội của em được đi MSI bởi vì Gam bận lịch đánh SEA Games. Thì trước khi tới lúc đó thì mọi người ở trên mạng cũng rất là nghi ngờ tụi em, không biết là tụi em có đánh được không, rồi có tụi trẻ là đi ra thế giới có làm được gì không. Nhưng mà khi mà tới đó nữa tụi em cảm thấy mình đây là lần đầu của mình mà. Tụi em chỉ nói tụi mày tự tin lên, mọi cái mình chỉ cần chiến thắng thôi là mình chứng minh được là mọi thứ trên mạng đều sai. Và khi mà trận đầu tụi em đánh với team 1 thì tụi em cũng rất là tự tin. Và em nhớ đâu đó là em với Suwon có 2 pha solo kill KDA với lại Gumayusi, cặp boss mạnh nhất mạnh nhất ở thời điểm đó. Dude, that must be đó là một cái chắc là một cái cảm giác rất là crazy đúng không? Mấy người mà mình đang nhìn ở trên mạng, nhìn thấy trên màn hình mà họ là giống là top team, of course mình cũng biết là world champion mà em solo kill các bạn được thì Mặc dù cái trận đấu đó thua nhưng mà khi khi đánh xong trận em có ra em đọc được một cái bài báo của huấn luyện viên T1 thì anh ấy nói là tôi không ngờ cặp boss của XGB lại hổ báo tới như vậy. Lúc đó anh nhớ là mọi người cũng xem, anh cũng xem mấy cái trận đó mà anh cũng rất là tự hào tại vì là VCS, tại vì năm đó nếu anh không nhầm là lần đầu tiên là sau chung kết thế giới 2022. Lúc đó là game chưa được đi thế giới nào, tại vì lúc đó vì Covid, xong bên game thì đi SEA Games 31 thì đương nhiên là cái cơ hội để có một cái huy chương vàng đầu tiên cho Việt Nam cho thể thao điện tử. But then các em đi xong các em là làm quậy luôn cho mọi người biết VCS, để nhớ VCS, tại vì 2-3 năm là VCS không xuất hiện ở trên sân thi đấu quốc tế. Thì cái câu chuyện đó anh nhớ là made me super exciting, super exciting. Lúc đó là các em là đội là trẻ nhất đúng không? Dạ đúng rồi. Em 2 lần đi trong cái thế giới thì em lúc nào là đội trẻ nhất. Big shout out to FPT Telecom for keeping our team connected, not only with this podcast, but with our fans, the community, and everyone around the world. Thank you for helping us to continue to level up and share our story from Vietnam to the rest of the world. Thì lúc đó là em cũng ở MSI 2022 thì bên Hàn Quốc đúng không? Thì lần đầu tiên em đi nước ngoài luôn hay sao? Dạ đúng rồi, lần đầu tiên em đi nước ngoài. Oh man, ai mà tin tưởng là một bạn mà chơi ở quán net ở Đà Nẵng 14 tuổi, xong bây giờ đang là 18 tuổi, đang đi nước ngoài, đi Hàn Quốc lần đầu tiên, thi đấu trước rất là nhiều khán giả, một cái sân thi đấu, một cái nhà thi đấu và against T1. So đó là amazing. So good job, man. Em nghĩ cái lần đi nước ngoài đầu tiên của em là một khoảnh khắc đặc biệt. Tại sao? Bởi vì đó là lần đầu tiên mà
em nhớ đâu đó là trong gia đình em hoặc là những bên nội bên ngoại thì có một mình em đi được nước ngoài. Wow. Dạ. Thì em cũng ấn tượng về việc đó. Khi mà em đi nước ngoài về á, thì em cũng có nghe được một cái câu nói của một người nào đó mà em không nhớ. Thì em nhớ là trước gia đình này nó như này nè, nó thiếu nợ như này nè, nhưng mà từ khi thằng cu này nó đi ra Sài Gòn, nó được đi nước ngoài nó đánh, thì gia đình này tốt lên lắm. Yeah. How does that make you feel? Em cảm giác sao lúc mình nghe được cái đó? Em cảm giác hạnh phúc. Bởi vì em không nghĩ bản thân mình có thể thay đổi được cả một gia đình như vậy. Yeah. Thực sự thì hồi xưa giống như em đã kể với anh người trước đó thì em ghét gia đình. Em ghét việc đó. Và em cũng là một người lạnh lùng lắm. Hồi xưa em là một người rất là lạnh lùng. Em không có như bây giờ là em thoải mái hơn, rất là feel với lại mọi người trong gia đình. Đến bây giờ thì em cũng đặc biệt bất ngờ về bản thân em. Em không biết vì sao mình lại có thể đỉnh như vậy. Tại sao mình có thể nói chuyện được với mọi người trong gia đình, trong khi hồi xưa mình lại rất là lạnh lùng. Và cho ba em khi mà hồi xưa thì em rất là ghét ba em, nhưng mà giờ thì trong gia đình em nghĩ chỉ có một mình em nói chuyện được với ba em. Yeah. Wow. Và mặc dù hồi xưa rất là ghét nhưng mà giờ em vẫn thương mọi người. Yeah. Bố em có xem em thi đấu không? Dạ có. Bố lần đầu tiên ba em xem em thi đấu. Hồi xưa giờ thì ba em không biết gì về em đang làm gì, chỉ biết em là thằng chân nách xong rồi tự nhiên đi Sài Gòn, chả biết em đang làm gì. Ra đợt ở Đà Nẵng gần đây khi mà em đánh chung kết cũng như là cái vòng 3 đội ở Đà Nẵng thì ba em có đến xem trận chung kết. Ba em thì không có coi được nhiều nhưng mà em cảm thấy rất là tự hào khi mà ba em có thể chứng kiến được cảnh em bước ra sân khấu và khán giả ở Đà Nẵng nổi ra. và khán giả ở Đà Nẵng hô tên em. Và hô tên em rất là to và có ba em ở đó. Lúc đó mẹ em có đó? Dạ có cả gia đình em. Thì sau mà em cũng có một sự thành công, em cũng đã là become một người chơi chuyên nghiệp thể thao điện tử, mà một gương mặt của VCS. Thì là sau em cũng đã kiếm được một chút tiền, được đi nước ngoài. Một thứ món đầu tiên mà em mua cho bố hay cho mẹ là gì? Em nhớ trước cho mẹ thì em không nhớ rõ, nhưng mà cho bố thì em nhớ rất là rõ. Thì cái khoảng thời gian lúc mà em mới đi Sài Gòn khoảng ở Phát TV thôi. Thì lúc mà Phát TV giải thể thì em về. Và em có nhớ rõ lúc đó thì em về em đi mua đồ Tết. Và em đã mua cho bố một cái áo mà giữa không đắt tiền. Nhưng mà đó là lần đầu tiên mà em dám can đảm để em tặng cho ba mình một cái món quà gì đó. That's awesome, dude. Thì lúc mà em đưa bố em cái áo đó là chắc là bố em có bị hơi bất ngờ không hay sao? Cảm xúc của bố em là sao? Em nghĩ ba em không phải là một người dạng là thể hiện tình cảm ra bên ngoài. Nhưng mà ba em là kiểu người ok, tao rất thích, tao rất là vui. Nhưng mà thôi mua chi ba cái áo nhưng mà ba nhiều áo rồi. Nhưng ba rất là vui. Em biết là ba rất là vui. Anh cũng biết là cái feeling đó. Có lúc mà mua cho bố mẹ thì bố mẹ thôi tiếc tiền. Và thật sự là cái đó là cái cũng làm cho mọi người biết là em đang quan tâm về ba em. Thì anh tin là ba em cũng rất là vui. Anh cũng cảm ơn em chia sẻ mấy cái câu chuyện đó. Anh biết là có nhiều gia đình không ủng hộ lúc mà nghe là con cái mình muốn chơi thể thao điện tử hay là gì đó, rất là chuyên nghiệp. Mà anh cũng theo anh ấy, thì nó cũng chỉ là mọi người chưa hiểu về nó thôi. Đấy. Anh thấy là thể thao điện tử nó sẽ dạy cho con cái rất nhiều thứ. Ví dụ là cái cách để giao tiếp này, cách để thắng này, cách để thua này, cái cách để mình level up, cách để làm sao để mình sẽ chịu khó hơn. Thì nó cũng giống thể thao truyền thống thôi, nó chỉ là khác thôi. Một môn thể thao thì mình sẽ chạy, đá bóng, đấy. Một cái là mình sẽ dùng tay, but nó cũng phải dùng rất nhiều cái đầu óc của mình. Đấy, thì cái đó là cái mà anh cũng mong muốn để mình cũng truyền đạt được. Thì bây giờ là gia đình của em nhìn thấy thể thao điện tử nó cũng là mọi người cũng rất là ủng hộ đúng không? Thì là bây giờ khi nào gia đình của em sẽ sang xem game chơi ở bên Đài Bắc đấy? Chắc lúc đó cần một cái thử thách gì để gia đình em hoàn thành rồi thử thách đạt được vé qua Đài Bắc coi. Vietjet ơi! Vietjet, nếu Vietjet đang xem Kiko, I know you watching bro.
Critical, bây giờ làm sao để đưa gia đình của Taki sang để xem Taki thi đấu ở LCP. Mà lần đầu tiên chắc là gia đình của em được đi nước ngoài chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Yeah. See? We gonna make that happen, bro. Yeah? We make it happen nha. Okay. Đó, bây giờ là anh sẽ gọi cô Thảo cả. Rồi anh sẽ hỏi Vietjet, anh thấy cái đó cũng là rất là hay. Thì bây giờ là chắc là bây giờ chuyển sang LCP đi. Bây giờ là em cũng đã có cơ hội để đi nước ngoài, để đi thi đấu. Thì bây giờ là năm ngoái thì là VCS mình cũng là lên Tier 1 là LCP. Thì lúc mà lên LCP thì là chắc là em kể về cái khó khăn lúc mà phải đi một nơi khác, đi sang bên Đài Bắc rồi lúc đó. Em nghĩ cái khó khăn đầu tiên khi mà em sang Đài Bắc đó chính là thời tiết quá lạnh. Phải gọi là quá lạnh. Và lúc đó thì em nhớ là thời gian đầu tụi em mới qua thì tụi em chưa có người đặt đồ ăn giúp. Và tụi em thường tự đi kiếm đồ ăn. Và lúc đó thì cũng hay là trong cái khu của em sống những quán ăn nó có rất là nhiều người Việt làm ở đó, nên là tụi em cũng dễ dàng trong việc gọi là kêu đồ ăn. Và khó khăn em cũng không nghĩ nó khó khăn gì quá nhiều. Em cứ tập trung vào làm sao để thi đấu tốt đúng không? Thì lúc mà bây giờ là mình không phải chỉ ở khu vực Việt Nam mà bây giờ mình đang thi đấu cùng với ở bên đội ở bên Đài Bắc này, ở bên Nhật Bản này, ở bên châu Âu này, thì là cái khác biệt với là LCP và VCS là theo em là gì? Theo em khi mà Việt Nam mình được lên LCP đó là một bước ngoặt lớn. Là khi mình được tiếp xúc với những đội ở BCS, Nhật Bản và Úc. Thì em cảm giác như cái sự cạnh tranh nó được nâng lên lớn hơn rất là nhiều so với ở VCS. Thì từ cái sự cạnh tranh đó, những tuyển thủ khi mà lên LCP á, thường sẽ phát triển rất là tốt. Thì em rất là thích cái môi trường LCP. Nó làm cho em, kể từ khi em đánh LCP thì em cảm giác mình phát triển hơn rất là nhiều. Khi ở LCP thì có khoảng cách nào để em chia sẻ với mọi người là giúp em để phát triển, không phải chỉ ở trong game mà cũng là một người để phát triển, become một cái người lãnh đạo cho đội hay gì đó? Em nghĩ nó có rất là nhiều khoảng khắc mà có cả trong game lẫn ở ngoài. Thì đầu tiên đi, là trong game thì cái bước ngoặt lớn của em đó chính là từ mùa thứ 2 mùa MSI qua tới mùa thứ 3. Thì ở cái mùa thi đấu thứ 2 thì em bị bệnh khá là nặng. Em bị về viêm mũi. Nên là mỗi đêm thì em không có thở được, nên là em thường rất là ít chơi game. Và với cái vị trí số 1 á, thì lúc đầu em nghĩ là mình không cần chơi game quá nhiều, nhưng mình vẫn có thể giữ tay được. Nhưng mà cho tới cái kết quả cuối cùng khi mà mùa giải không đạt được những ý muốn của em á, thì sang tới mùa thứ 3 em mới nhận ra rằng việc chơi game, việc luyện tập chăm chỉ nó giúp mình rất là nhiều. Nó giúp về cái cảm giác khi mà mình cầm những vị tướng mà lâu rồi mình không chơi, hay là nó làm cho mình quen thuộc đi cái cảm giác mà áp lực trong cái việc luyện tập. Vậy nên cái mùa thứ 3 em đã may mắn đạt được cái thành công như là em mong muốn. Còn cái thứ hai là ở ngoài thì em nghĩ đó chính là việc em có thể, môi trường thật sự nó hơi có nhiều vấn đề và gặp khá là nhiều khó khăn. Nhưng mà em thì em không phải là thuộc dạng mẫu người than vãn quá là nhiều. Cũng đồng thời em cũng là captain trong cái đội Team Speedway cũ của em, thì em đã cố gắng truyền cho các bạn một cái năng lượng nó tích cực. Em không muốn các bạn kiểu như phải than vãn vì những khó khăn. Em muốn cùng các bạn vượt qua những cái khó khăn đó và đạt đến được những cái thành công. Theo em thì là cái đội mùa mid-season đi khác với cái season cuối cùng á, khác biệt ở đâu? Tại vì là đương nhiên là cái kết quả trong mid-season cho Team Secret Well thì không phải trong cái mong muốn của em, và cái là split 3 thì không phải trong cái mong muốn của anh. What was the difference, right? Để anh cũng học lại một chút để mình làm sao để mình make sure mình truyền đạt cho team bây giờ. Em nghĩ cái khác biệt ở mùa 2 với mùa 3 lớn nhất là ở bản thân em. Bởi vì ở cái mùa giải thứ 3 em cảm giác như thật sự đó là một cái mùa giải mà em gọi sao ta, quá là
rất là khao khát khao khát được giành một cái gì danh hiệu gì đó cho team. Bởi vì cái khoảng thời gian em đã ở thời gian em đã ở team Secret Whale 2 năm rưỡi rồi. Và mùa trước cũng là một cái mùa cuối cùng của em, và ở khoảng thời gian đầu khi mà em vào team Secret thì em cũng tự hứa bản thân mình phải giúp team đạt được một cái gì đó. Thế nên là ở cái mùa trước em rất là quyết tâm, ngay cả sau những trận thua em vẫn nghĩ rằng trận sau tao sẽ thắng. Và em nhớ có một trận đó là xếp ô khi mà em thua 2-1 để giành tấm vé tới chung kết thế giới đầu tiên thì tụi em tiếc lắm. Và khi mà em về em nhìn lại gương, em vẫn nói với bản thân tao sẽ thắng rồi. Thì lúc mà anh nghe câu chuyện của em ấy, thì cũng có vài cái câu chuyện mà em đã chia sẻ mà làm cho anh cũng nhắc lại là nó rất là quan trọng cho mình phải cách mình nhìn về bản thân mình. Ví dụ là lúc mà em thua, em quay lại về nhà em nhìn vào gương, em nói là mình tốt hơn cái này hay mình sẽ thắng. Mấy cái đó là cái mà em đang nói với bản thân để em là cam kết cho bản thân, và không phải chỉ cho bản thân mà cho đồng đội của em. Thì mấy cái đó thế là cực kỳ quan trọng mà anh cũng mong muốn là mọi người học được cái đó ở Turkey. Đấy, thì là mấy cái lúc đó là mấy cái đó là em học từ đâu? Thực sự thì em học từ trên mạng. Em là mặc dù em chơi Liên Minh rất là nhiều, nhưng trong những cái trang mạng xã hội của em thì hầu như là không có Liên Minh. Em thường theo dõi người ta làm vlog, em thường coi các phỏng vấn podcast như là rất là nhiều của Sơn Tùng hay là của anh Khánh, cũng là một dạng để học. Và em coi người ta đi phượt cũng là một cách để mở ra đầu óc, mở ra những cái mới để cho em suy nghĩ. See, I love that. That's why lúc mà mọi người nói là we have to have Turkey, I said let's go bro, let's go. So thì cái mùa vừa rồi thì các em được đi chung kết thế giới. Thì chắc là em kể cái trải nghiệm đó, bởi vì anh không được trải nghiệm được lắm, thì maybe em share lại với anh đi để anh cũng bớt buồn tí. Đó là lần đầu tiên em đi chung kết thế giới? Dạ, lần thứ hai. Lần thứ hai? Dạ. Lần đầu tiên là khi nào? Dạ, lần đầu tiên cũng là Sài Gòn Buffalo trong năm 2022. Ok. Anh nhớ nó một lần thưa thì lúc đó là mình cũng làm cái press conference ở dưới lầu đây nè. Dạ, đúng rồi. Vì anh mới nhớ. Ok, anh quên cái đó. So bây giờ là lần này là em được đi chung kết thế giới, thì so với 2022, mấy lần này em khác biệt gì về bản thân? Thì sự cái lần này khi mà em đi chung kết thế giới cảm giác rất là hạnh phúc. Lần trước thì em đi chung kết thế giới thì em cũng thắng Gam ở cái vòng đầu tiên để mà đi chung kết thế giới, nhưng mà thua ở trong trận chung kết. Còn lần này thì em cũng thắng Gam, nhưng em nghĩ thắng Gam để đi chung kết thế giới, nhưng mà em nghĩ đó không phải là một cái mục tiêu đặt ra là mình chỉ thắng Gam để mình đi. Em cảm thấy hạnh phúc bởi vì em có thể hoàn thành được cái mục tiêu lúc đầu mình đặt ra ở team Secret Whale, tức là mình giúp team có được cái danh hiệu, và em cảm thấy hạnh phúc bởi vì cái đó. Và Gam chỉ là một cái phụ đề để em có thể hạnh phúc hơn. em nhớ là sau cái trận đó thì em vừa xong là cái đó là em đã suy nghĩ rồi à? Dạ, em đã suy nghĩ trước một ngày. Thì cái mà hay sai chỉ xuống như này thì em đã nghĩ trước một ngày. Như em nói là em nghĩ là em sẽ thắng, bởi vì em còn cơ hội. Em còn cơ hội để thắng nên em nghĩ em sẽ thắng, và em đã suy nghĩ trước để em làm. That was so good. Lúc đó là anh đang đứng sau lưng em á, so anh nhìn thấy anh cũng hơi bị đau một tí lúc đó. Cảm giác nhìn đối thủ của mình thua mình phải đau chứ. For sure. Lúc đó đương nhiên thì rất là buồn, và anh cũng biết là các em cũng trải qua rất là nhiều để có ngày đó. Anh cũng nhìn thấy các em là người you wanted it more, you're more hungry, you know. Thì cái đó là cái mà anh đang cần em để truyền đạt cho team bây giờ cho năm 2026, you know. Thì bây giờ là quay lại về chung kết thế giới đi. Thì trải nghiệm anh nhớ là cái trận đầu tiên thì em thắng. So, ở trong cái trận đó thì em kể lại hay là cái hành trình của em cho mọi người cũng biết thêm một cái bài học gì đó luôn. Ở mùa chung kết thế giới lần này thì em khá hài lòng. Em khá hài lòng so với lần trước khi mà em đi, bởi vì lần này thì em cảm giác như mọi người trong team ai cũng đều rất là khao khát, đều muốn có được chiến thắng. Nhưng mà tụi em cũng có một cái quá trình khá là tốt, tụi em đã luyện tập với rất nhiều team mạnh, ABL, LCK. Tụi em cũng có một kết quả khá là tốt khi mà chơi với họ, nhưng mà khi mà bắt đầu vô đánh giải
tụi em không đạt được như những kỳ vọng mà tụi em mong muốn. Thì nó cũng là một cái em thấy tiếc. Nhưng mà rồi em lại nghĩ tới bản thân mình. Em chỉ nói rằng bây giờ mình thua bởi vì mình chưa mạnh thôi. Nhưng mà sau này mình sẽ mạnh. Chưa mạnh. Chưa. Đấy, mình chỉ chưa có đủ kinh nghiệm thôi, ví dụ vậy đúng không? Dạ, em học được cái tư duy đó từ Chovy. Em thấy Chovy là một người có một cái tư duy đó. Những cái chia sẻ, những cái phỏng vấn của Chovy thì em đã đọc. Chovy hầu như là khi em biết là rất nhiều người chửi Chovy bởi vì Chovy chưa đạt được cái thành tích như họ mong muốn. Nhưng mà Chovy chỉ nói tôi xin lỗi vì tôi chưa thể đạt được những kỳ vọng của các bạn. Nhưng mà lần sau tôi sẽ làm tốt hơn. Anh cũng mong muốn nhìn thấy Chovy làm tốt hơn, tại vì là anh cũng mới xem cái interview của Chovy lúc mà được cái giải Player of the Year at the Esports Awards, mà cũng nhìn thấy bạn cũng thấy hơi buồn, mà bạn đang làm rất là nhiều thứ. Đương nhiên là cái kết quả cuối cùng không mean là bạn fail, tại vì bạn đã là MSI này, EWC này, cũng vào top 4 ở chung kết thế giới, thì anh thấy là cũng là một cái thành công. Mà đương nhiên là cái áp lực rất là nhiều về fan hay gì đó. Thì bây giờ về áp lực cho bên em á, thì lúc mà đi chung kết thế giới em có cảm giác áp lực gì không? Em cảm giác áp lực gì không? Em nghĩ là em cũng như cả đội Team Streetwear đều không cảm thấy áp lực. Bởi vì quá trẻ đi. Em lúc nào em cũng nghĩ bản thân mình ôi trời ơi sao mình trẻ quá. Năm nay em bao nhiêu tuổi anh quên rồi? Em 22 tuổi. Still so young. Dù em làm đồ chữ nhưng mà em cảm thấy mình rất là trẻ. Em chỉ muốn đánh thật là bay cùng với Thì lúc mà em ở bên chung kết thế giới có câu chuyện gì đó cùng với một team hay là một bạn nào ở bên một team khác mà em gặp, em có một cái kỷ niệm nào em chia sẻ không? Kỷ niệm thì em nghĩ đó là em được bạn sub bên mời coi. Bạn xin chụp hình với em và bạn cũng rất là dễ thương. Khi mà em thua mời coi ở trận cuối cùng á, thì bạn có nhờ một chị bình luận viên qua để an ủi em. Kêu phỏng vấn chị đó, phỏng vấn em thì chị có an ủi em, kêu là nhờ Alevo gửi tới em một cái ôm. Nice. Shout out to MCoy. Thank you to Vietjet for continuing to support GAM and our Game Changers podcast. They're the reason why we're able to fly figuratively and metaphorically, not just here, but all around the world. We look forward to flying together with Vietjet. Thank you guys. Thì theo Taki là năm nay em đi chung kết thế giới, em thấy gì khác biệt với team 16 đội được đi chung kết thế giới mà 4 team mà vào top 4 hay là T1, cái gì làm cho các bạn team nó khác biệt? Em nghĩ sự khác biệt ở đây ở cái chung kết thế giới thì nó không nằm ở mặt về chuyên môn mà nó còn nằm về những cái thứ như là tinh thần cũng như là bản lĩnh, cũng như sự chứng minh rõ nhất đó chính là T1. Em khi mà bắt đầu ở cái vòng chung kết thế giới em không nghĩ T1 là một đội quá mạnh ở cái chung kết thế giới lần này. Nhưng mà em cũng đã từng tranh với họ và em cũng đánh giá qua những trận tranh đó. Nhưng mà khi họ bắt đầu đánh giải thì cảm giác như họ lột 5 cái mặt nạ ra. Họ lột 5 cái mặt nạ ra và cứ thấy em cứ cảm giác họ đang chơi một cái giải đấu lớn, nhưng mà cái tâm thế của họ rất là chill, rất là enjoy cái game của họ. Thì ở những cái vòng sau em cảm giác như là họ không có bị áp lực gì luôn á. Họ đánh những giải đấu lớn họ không bị áp lực gì, mà họ chỉ đang ok, tao đang tận hưởng cái game này, tao đang chơi những con tướng này và tao sẽ giành chiến thắng với những cái game này. Cái đó là giống cái sự tự tin của họ mà họ cứ không thấy áp lực, đúng không? Người ta cứ chill thôi. Em nghĩ cái tầm quan trọng đó nó nằm ở những cái ván đấu thật sự quan trọng như là những cái game 5. Những cái game 5 thì nó đặc biệt đặt nặng những cái vấn đề đó. Nó không chỉ là những con tướng mà mình chơi nữa, nó nằm ở cái tâm lý, cái thế mạnh của T1 đó là enjoy. Thật sự em thật sự rất nể họ, em không nghĩ là sao họ có thể làm được như vậy. I think là ai cũng vậy, ai cũng nhìn thấy họ là bây giờ là back to back world champion, thì là mình phải học cái gì đó bên họ để mình cũng level up cho game năm sau đây đi. Thôi bây giờ là bước vào tình hình vào team mới sao? Tại sao anh cũng hơi ngạc nhiên là
Nếu em nói anh 6 tháng về trước là anh với em sẽ ngồi ở đây nói chuyện với nhau mà em đang mặc áo game, anh cũng chắc là không tin nổi được đâu. Bởi vì anh nhìn thấy em đang mặc áo game, anh nhìn thấy đèn vàng rất là hợp với em mà. Sao? Thì sẽ thấy em cũng giống như anh đi cây thôi, em cũng không nghĩ là mình sẽ ngồi đây và mặc áo của Gam. Welcome baby, welcome. But I will say I love it baby, I love it. Anh cũng rất là vui để có một người thành viên mới giống em mà có cái skill của em. Không phải chỉ ở trong in game mà even ở ngoài. Mà sau anh nghe câu chuyện của em, anh cũng rất là exciting để anh biết thêm về em. Mà anh mới hiểu em là cái why của em, cái tại sao của em. Tại sao em rất là chịu khó, tại sao em khi nào cũng sẽ là hết mình, tại sao em sẽ là cố gắng là muốn become cái phiên bản tốt nhất bản thân, you know. Thì cho năm nay thì là cho 2026 thì em đang bước vào game, em có một cái môi trường mới. Thì nhầm kia cũng có một cái ngày kick off cùng với đội, em đã gặp team. Thì bây giờ em nhìn thấy team sao, em nhìn thấy đánh giá lại đội của mình đi. Khi em vào Gam thì em thật sự rất là thích. Thích ở đây là thích cái năng lượng. Cái năng lượng ở trong cái môi trường Gam. Và đặc biệt thì những người đồng đội thì em nghĩ cái năng lượng của họ cũng rất là tốt. Và em cũng nghĩ là em sẽ khá là hợp, bởi vì khi mà em không phải là dạng người mới quen là em tỏa ra năng lượng tích cực, nhưng mà em cần thời gian để tỏa ra một cái năng lượng tích cực và em sẽ rất là dễ hòa nhập với các anh em ở đây. Anh tin vậy. Tại vì là lần đầu tiên là team của mình á là ở game thì mọi người sẽ làm MBTI là một cái để mình biết cái tính cách của nhau. Một lần đầu tiên có tất cả team nha, 5 bạn chơi là ai cũng là hướng ngoại. Thì là lần đầu tiên là có một cái đội tuyển, lần đầu tiên ở game có 5 người là ai cũng là hướng ngoại. Thì anh thấy là nó sẽ rất là phù hợp với nhau, em hiểu không? Thì đó cũng là anh cũng là rất là hướng ngoại. Chỉ là coach này, Naun and Izumin là hướng nội. So I think it's be an exciting year. Thì trong năm nay thì là cái mong muốn của em lớn nhất là gì? Tất nhiên là mong muốn của em lớn nhất vẫn là đạt được cái thành tích cao nhất ở trong giải đấu. Bất kể đội nào khi mà em đi qua thì em cũng muốn như vậy. Và em cũng có nhắn tin cho anh Hưng. Ok, em và anh sẽ là cặp boss số 1 nha. Yeah, let's go Hưng. No pressure Bình Dương, right? Let's go baby. Thì bây giờ là điều gì ở game thì làm cho em cũng muốn vào game, nó là văn hóa hay là con người hay là cái mục tiêu, có cái gì đó để làm cho em muốn thay đổi cái môi trường của bên em không? Thật sự GAM là một cái tên mà em nghĩ bất kỳ tuyển thủ nào mới vừa đánh cũng thật sự là muốn vào. Và những thời gian trước khi mà em ở những đội khác thì em cũng nhìn vào cái tên GAM, em cũng đã thử tưởng tượng ra mình khi mà mình kẹp cái tên GAM thì sẽ như thế nào rồi. Và tất nhiên em muốn thay đổi một cái môi trường. Em thấy GAM là một cái môi trường rất là tốt để em có thể có một trải nghiệm mới, một cái thay đổi mới, cũng như là một môi trường có thể giúp cho em có thể khai thác ra được bản thân của em hơn. Em có thể phát triển bản thân của em hơn. Vì thế nên em quyết định là thay đổi môi trường và qua game. Thì ở đây là game thì là mình cũng có 3 cái pillar, 3 cái cột mà mình hay kể về, những cái em cũng được học qua. Thì là đầu tiên sẽ là sức khỏe này, về tư duy này, về skill. Right? Thì bây giờ anh sẽ hỏi lại cho em là bây giờ là ở trong 3 thứ đó thì em thấy cái phần nào em cần cải thiện nhiều hơn? Cải thiện nhiều hơn, em nghĩ đó chính là sức khỏe. Bởi vì em cho rằng sau một khoảng thời gian thi đấu chuyên nghiệp mà 5 năm thì em cho rằng cái việc sức khỏe là quan trọng nhất. See, mọi người nghe thấy chưa? Quan trọng nhất nha. Tại sao nó quan trọng nhất? Bởi vì mình không có sức khỏe thì mình không làm gì được. Chính xác. Đã có những lần ở trong giải em bị bệnh và em cảm giác như bản thân mình không thể làm gì hơn. Bản thân mình quá phế. Thì sợ là khi mà em đánh giải em không có cảm giác được gì là em đang đánh luôn. Khi mà em bị bệnh. Thì trước đây thì là em sẽ làm gì để giữ sức khỏe hay là giữ cái phong độ của em? Giống bây giờ là anh cũng nghe như trước là em chia sẻ là em cũng hay push up đúng không? Em thì cũng có dành thời gian ra để hít đất. Mỗi ngày ít nhất cũng phải, nó không nhiều
tầm 10 đến 20 cái một ngày thôi. But consistent là luôn luôn làm thì đó là cái quan trọng. Hơn là một ngày làm 100 xong không làm 3, 4, 5 ngày. Xong ngày nào cũng làm đều đều, nó cứ level up dần dần. Rồi em cũng có nhảy dây. Và đặc biệt thì em cũng thích đi ở ngoài trời để em có thể hít thở không khí. Good. Thì là em sẽ phải, chắc là anh sẽ phải nhờ em để hỗ trợ anh về cái phần morning routine tí. Em đưa cái team ra ngoài để mọi người được tiếp xúc với mặt trời, tiếp xúc với ánh sáng mặt trời và không khí ngoài trời. Thì bây giờ em cũng đã kể về cái sức khỏe nó cực kỳ quan trọng. Thì về cái tư duy thì em thấy sao? Có em hay làm gì em cũng hay chia sẻ, hay xem mấy cái clip của Sơn Tùng này hay anh Khánh này, cũng học được mấy cái tư duy của mọi người hay là Châu Vi. Thì ở ngoài mấy cái mà em xem clip có gì nữa để hỗ trợ em? Em nghĩ đó là việc mình có thể tiếp xúc với những người lớn hơn mình. Em biết là không phải người lớn nào cũng có một cái tư duy tốt. Mình sẽ phải chọn lọc. Mình muốn tiếp xúc với những người có thể giúp mình đi lên. Và cũng may mắn khi mà trong những người mà em tiếp xúc thì hầu như ai cũng có một tư duy rất là hay và em thường học hỏi ở họ. Em rất là thích việc lắng nghe, việc học hỏi từ những người giỏi hơn. Thì gần đây cái người đó là ai? Gần đây cái người đó là anh TK á. Good answer. No, really? Dạ. Thật đó? Okay. Thì, em cũng thấy, tại vì em thấy anh TK là một người năng lượng quá, nhưng mà em kiểu như anh lúc nào cũng có thể toát ra một cái năng lượng á. Em thì không phải là dạng mà có thể toát ra được năng lượng liền như anh. Em cần một cái gì đó để kích ứng em lên để em có thể toát ra được. Sao? Bây giờ anh với em sẽ hỗ trợ nhau để làm sao để cả đội của mình, cả game fam và cả team sẽ có năng lượng tốt. Thì bây giờ là trong năm nay thì em có khẳng định được cái gì đó, em có cái cam kết gì cho game fam, cho team mới này 2026 không? Trước khi mình bước vào giải không? Khẳng định thì cũng nghe hơi căng. Nhưng mà em thì không dám khẳng định hay là cam kết gì quá. Nhưng mà em tin chắc rằng em sẽ cùng game đạt được một cái gì đó rất là tốt ở trong cái năm nay. Và mong rằng các bạn sẽ ủng hộ mình cũng như là cả đội tuyển của game. Yes, let's go baby. Thì trong thời gian xuyên suốt sự nghiệp của em á, thì có một cái câu chuyện nào đó mà lúc mà em muốn bỏ cuộc, hay là em làm gì để em vượt qua cái khó khăn đó? Em nghĩ cái sự nghiệp của em thì có một cái khó khăn, đó là từ việc em từ SGB chuyển sang TX. Nhưng mà nó có một cái câu chuyện không được đẹp lắm và em cũng gọi là không thể tiết lộ được. Nhưng mà em cũng trong lúc đó em cũng suy nghĩ khá là nhiều. Em nghĩ là sao cái chuyện này nó lại xảy ra với mình ta. Kiểu như mình đâu có làm gì sai đâu. Em cảm thấy cái nghề này nó bị thị phi quá. Và em tự hỏi rằng mình có nên từ bỏ cái nghề này để về với gia đình không? Và đôi lúc em sau này thì em cũng có những cái suy nghĩ như vậy. Em bị cảm thấy hơi mệt. Em chỉ muốn ở bên gia đình, tận hưởng cái khoảng thời gian chill, sống chậm lại ở quê. Thì đó là những cái suy nghĩ mà em gặp trong những lúc khó khăn. Nhưng mà từ những cái suy nghĩ đó thì em vượt qua nó bằng cách em ở một mình. Cảm giác như khi mà em ở một mình thì em có thể reset được cái tâm trạng của em khá là tốt. Nó làm cho em suy nghĩ thoáng hơn. Cho đến bây giờ thì em thật sự là những cái khó khăn đó nó không còn quá lớn với em nữa rồi. Giờ thì em hầu như là em muốn nghĩ tiêu cực, em cũng không nghĩ tiêu cực được. Really? Good. Bởi vì cái khoảng thời gian trước đó thì nó đã quá tiêu cực với em mà. Em chỉ muốn cuộc sống của mình bây giờ nó tích cực hơn ở mọi thứ. Từ gia đình, từ bạn bè hay là bạn gái hay là công việc, em đều muốn nó xảy ra một cách tích cực. Em không muốn việc gì nó quá là tiêu cực nữa.
anh thấy là em cũng là một người rất là biết ơn theo cái cảm nhận của anh thôi. Và em cũng đã trải qua rất là nhiều cái khó khăn lúc mà cũng rất là trẻ về gia đình mọi thứ. Em tự đi một mình vào Sài Gòn. Trong Sài Gòn thì là cũng tự kiếm cách. Xong bây giờ cũng là đang thành công, đang phát triển mà em vẫn trẻ, 22 tuổi. Và em cũng đang xây dựng một cái tên cho bản thân em. Một cái mà anh thấy là cũng là rất là tốt cho em, gia đình và cũng là cho LCP mà cũng là cho group bia là game. Đấy. Thì anh cũng mong muốn là nhìn thấy em cố gắng tiếp tục mà em sẽ truyền được cái năng lực đó cho mọi người. Không phải chỉ cho bản thân em và cho team mà cho fan, cho mọi người đang xem giống mấy cái podcast ở Game Change ở đây. Tại vì thật sự là phải có người giống em mà mấy cái câu chuyện đó mà em chia sẻ nó sẽ hỗ trợ người khác được, you know. So step by step là anh cũng rất là happy để em vào game, mà anh cũng cảm ơn em để cũng tin tưởng về bên anh. Và ở game anh biết nó không dễ, để em cũng ở trong một cái đội tuyển, một cái team mà cũng có cái thành tích tốt năm ngoái mà để sang bên mình thì là anh cũng rất là biết ơn cái việc đó. Mà anh cũng mong muốn là hai anh em mình cùng với đội sẽ là làm một cái gì đó cho lịch sử, cho game. Make history together, baby. Right? Let's go. Niềm tin hay là hành vi hoặc thói quen nào mới mà giúp em để phát triển ở trong cuộc sống? Em nghĩ trong năm nay thì em có một cái góc nhìn khá là mới về cái vị trí đội trưởng mà em đang làm ở cho team cũ. Thì đó là em nghĩ về cái việc mình trở thành bầu số 1 á. Thì em đã bỏ đi cái tư tưởng đó là mình sẽ trở thành bầu số 1. Em muốn suy nghĩ theo một cách là team mình trở thành số 1. Nice. Thì lúc đó tất nhiên là khi mà team mình trở thành số 1 rồi thì đau cho anh. But no, it's okay. We're team now, baby. We are team now. Bây giờ nếu em có cơ hội để tuyên bố một cái gì đó cho mọi người thì em sẽ nói sao? Nếu mà em có cơ hội được tuyên bố như vậy thì em nghĩ là trong cái ngành này thôi. Thì sau này nếu mà em ra một cái ngành nào đó có một câu khác thì em không biết. Nhưng mà đối với em trong cái ngành này khi mà em còn làm tuyển thủ thì em đã có một cái câu triết lý cho mình. Đó chính là mình phải cố gắng cho tới khi nào đối với thần tượng của mình sẽ là đối thủ ngang hàng với mình. Bam! Nghe thấy chưa? Thì em giải thích lại đi. Em giải thích tại sao em có cái câu đó? Bởi vì em luôn nghĩ rằng một ngày nào đó mình sẽ có thể được đối đầu với thần tượng của mình một cách cân bằng. Khi mà em có thể ngang cơ với họ, cảm giác và em có thể chiến thắng được họ. Cảm giác nó tuyệt khi mà em nghĩ tới. Nó làm cho em hào hứng, làm cho em phấn khích. Nên là em luôn nghĩ tới những khoảnh khắc đó. Thì bây giờ mấy idol đó là ai? Em đưa anh một tên nữa đi, một tên đi. Who we playing, bro? Như Keria, Duro, những người gọi là hỗ trợ tốt hàng đầu. Khi mà đội mình có thể chiến thắng được đội của họ thì cái cảm giác nó sướng. Oh yeah, we coming for you, baby. Thì cái cuối cùng á thì là đâu là một cái lời khuyên tệ phổ biến ở trong ngành mà em hay nghe mà em thấy là không đúng? Em nhớ cái khoảng thời gian đầu khi mà em mới đến chuyên nghiệp thì sẽ có một cái lời khuyên nó không đúng. Nhưng mà khi mà nghĩ lại thì nó thật sự tạo cho mình một cái động lực. Đó chính là câu chửi đó là mày không cố gắng cho cái nghề này thì sau này ra mày sẽ làm cái gì. Thì đó sẽ là một cái câu nói mà khiến cho một cái người mới vào nghề tuyển thủ sẽ bị phân vân. Họ sẽ bắt đầu nghĩ, cá nhân em cũng đã từng nghĩ như vậy. Em đã từng nghĩ là nếu như mình không làm tuyển thủ thì mình sẽ làm cái gì ta. Và khi mà em không nghĩ ra được mình sẽ làm cái gì á thì cái lúc đó em đã bắt đầu nghĩ rằng thôi mình không nghĩ ra được, vậy nên mình phải cố gắng hết sức cho cái nghề tuyển thủ này. Đúng. Và đó là một cái lời khuyên mà em nghĩ ai mới vào nghề cũng phải trả lời câu hỏi đó. Để họ có biết được cái khao khát của họ sẽ nằm ở cái nghề nào.
khi mà khao khát của họ ở cái nghề này đủ lớn, họ sẽ còn ở lại. Còn không thì họ sẽ bị đào thải. Thì hôm nay anh rất là vui để có cơ hội để ngồi với Taki hôm nay để cũng lắng nghe câu chuyện của Taki từ một bạn ở Đà Nẵng đến bây giờ là cái new support của game mà cũng là exciting cho năm 2026. Thì mọi người ủng hộ cho Taki và game. And anh cũng cảm ơn các bạn mà đang ủng hộ cho Game Changers Podcast. Anh sẽ luôn luôn là cố gắng để làm sao để cái podcast của mình á, nó sẽ level up hàng episode. Every episode nó là chỉ là 1%, get better every day. Y chang giống mấy bạn players của bên mình. Thì anh cũng mong muốn mọi người sẽ stay tuned, make sure you like and share, and let's go. Ở đây là mình không phải chỉ chơi. Here, we're not here just to play the game. We are here to change the game. And that's why we got Taki here, right? Taki, what time is it, baby? Game time! Yeah! Bam! And see you later.